Này đến cơ quan không có cái việc gì làm nên là đành lôi cái cần che ra gảy mấy cái con cá rô phi vậy. Mấy bụi sả ở đây tốt quá, được con cá nào to to mang vào hấp xả thì cũng ra gì phết đấy. Chỉ mỗi nghĩ thôi đã thấy thèm rồi các ông ạ. Mình sẽ chọn ngồi ở dưới gốc cây sưa này cho nó râm mát, với lại có một cái gác cần tự nhiên ông nào cắm ở đây trước rồi. Đi câu cá nó cứ phải đơn giản thì nó mới thú vị được, chứ lủng củng đồ đạc các thứ nó cứ sao ấy. Đến cái lúc mà thu đồ về dọn nó mệt ơi là mệt. Thế nên là mình cứ phải chuộng cái nào nó đơn giản nhất vậy. Có một tí mồi thừa trong cốp xe nhưng mà vẫn phải xả xuống một chút để dụ đàn cá đến anh em ạ. Đây là một cái ao, trước thì nó là cái bể hút của trạm bơm nhưng bây giờ người ta bỏ rồi. Chắc là chỉ có cá rô phi với lại mấy con cá giếc, cá chép nhỏ thôi. Ngồi gảy tí cho nó đỡ buồn chân buồn tay, với lại buổi trưa có thêm một tí gọi là cá rán giòn nữa thì hết ý. Đang trong lúc cá quân ổ, Giật cứ phải gọi mỏi tay thì phía bên kia lại xuất hiện vào một cái thằng rất là hãm. May là hôm nay mình hiền chứ bình thường là cho cục đất vào đầu rồi đấy. Thế này thì còn câu kẹo cái gì nữa. Thôi báo cá xem có đủ dán không nào. Chỗ này mà chiên giòn lên thì chắc là cũng phải 4 chó ăn không hết. Nhưng mà bên này có vẻ là họ bắt được nhiều cá ngon hơn anh em ạ. Nên là cá rô phi của mình là bị thất thế rồi. Làm một con cá rói rán giòn chấm với lại nước mắm tỏi ớt trước xem nó có ra gì không đã. Được mỗi con bướm nhiều rồi. Nó cứ phải gọi là giòn sụn không ạ. Quấn thêm một cái miếng lá lốt nữa thì phải gọi là nhúc hết cả cái nách. Đi làm mà buổi trưa cứ ăn uống như thế này thì chắc là vua chúa cũng chỉ đến vậy. Trưởng thôn ăn uống như thế này có vẻ là hơi xa đọa rồi. Ông ngoài này mua được 80.000 một chai. Mọc tép cái gì? Mọc tép quên. Làm thành 2 chai.